Lại đọc truyện tranh? Sao con không dành thời gian mà học bài hay đọc sách tham khảo đi? Nhưng con học xong rồi mà bố. Tớ không hiểu nữa, bố lúc nào cũng mắng tớ mỗi khi thấy tớ đọc truyện. Tớ hiểu cảm giác của cậu, nhưng Quân này, cậu có biết về quyền được phát triển của trẻ em chúng mình không? Chúng mình có quyền được vui chơi, giải trí và đọc những gì mình thích, miễn là nó lành mạnh. Đó là quyền được phát triển toàn diện đó. Thưa bố, hôm nay con học, trẻ em chúng con có quyền được vui chơi, giải trí để phát triển ạ. Con hứa sẽ luôn học bài đầy đủ. Và bố có thể cho con đọc truyện sau giờ học được không ạ? Bố xin lỗi vì đã quá nghiêm khắc. Con trai của bố lớn thật rồi. Nào, kể cho bố nghe chuyện này có gì hay xem nào.